Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc đầu, mọi người đều không coi trọng những ngày nóng liên tục, cho đến khi nhiệt độ vượt qua 50 độ. Lúc này mới nhận ra ngày tận thế thật sự đã đến. Nóng quá, nóng quá. Mùa hè năm nay thật sự rất khổ. Đã liên tiếp 3 ngày trời 40 độ, nóng đến mức không thở nổi. Tôi tự nói thầm, than vãn. Cục khí tượng đã phát đi cảnh báo nhiệt độ cao màu cam. Tôi đứng trong siêu thị, nhanh chóng ném các nguyên liệu tươi sống vào giỏ hàng. Trong thời tiết thế này, những món này sẽ giữ được bao lâu? Tôi nghĩ liệu có cần giúp đỡ không? Một nhân viên phục vụ trẻ mỉm cười hỏi tôi. Cảm ơn, tôi thực sự cần. Nhân viên phục vụ giúp tôi đưa 2 thùng nước khoáng lên xe đầy. Khi thanh toán, tôi đã tiêu hơn 1.800 tệ. Khi nhân viên hỏi tôi có cần giao hàng tận nhà không, tôi đã từ chối. Chỉ nhờ anh ấy giúp tôi mang đồ vào xe. Không cần thật sao? Những đồ này rất nặng đấy. Không sao, tôi tự làm được. Tôi cảm kích sự tốt bụng của anh ấy. Tôi sống trong một khu dân cư cao cấp ở ngoại ô. Tầng 16, một nơi yên tĩnh và riêng tư. Sau khi đỗ xe vào bãi, tôi mang từng đợt đồ lên lầu. Sau đó bắt đầu sắp xếp trong tủ lạnh và tủ đông tôi mua trong thời gian dịch bệnh. Tủ đông đã chứa khá nhiều thịt đông lạnh, bây giờ lại càng đầy ắp. Đột nhiên điện thoại reo, là cảnh báo nhiệt độ cao đỏ từ cục khí tượng. Dự báo ngày mai nhiệt độ sẽ lên đến 41 độ. Tôi lập tức quyết định xin nghỉ dài. Dù sao thì trời nóng thế này, tôi không muốn bị nướng ngoài trời. Quá trình xin nghỉ rất thuận lợi. Tôi còn gọi điện cho mẹ. Mẹ, nhiệt độ ở chỗ mẹ cao quá. Mẹ đừng ra ngoài nếu không có việc gì. Giọng mẹ đầy lo lắng. Con biết rồi. Mẹ, ba nhớ chú ý bảo vệ sức khỏe, tránh nóng. Đừng tiếc tiền mở điều hòa. Mở điều hòa làm gì? Mẹ và ba con đang ở trong núi. Hôm nay nhiệt độ cao nhất chỉ có 35 độ. Mẹ nói với giọng không vui. Tôi để mẹ nói một lúc, rồi tìm cớ cúp máy. Mùa hè năm nay của thật quá nóng và bất thường. Tôi mở một hộp kem, ngồi thoải mái trên sofa, vừa ăn vừa bật tivi. Nhiệt độ cao liên tục gần đây đã khiến hơn 1.000 người chết ở các quốc gia châu Âu. Một số khu vực ở Ấn Độ nhiệt độ vượt quá 55 độ. Tin tức trên tivi khiến tôi hoảng hốt. Tôi cảm thấy may mắn khi vẫn có thể trốn trong nhà, bật điều hòa, ăn kem, tạm quên đi cái nóng bên ngoài. Đây là cảnh báo đỏ từ Cục Khí tượng vừa cập nhật. Dự báo nhiệt độ sẽ đạt đến 43 độ. Mối đe dọa của cái nóng ngày càng nghiêm trọng. Tôi đứng trước cửa sổ, nhìn ra con phố bị nắng thiêu đốt. Hầu như tôi có thể cảm nhận được sức nóng xuyên qua kính. Tôi biết rằng không chỉ là vấn đề về nhiệt độ. Nếu nghiêm trọng thì đây là vấn đề sinh tồn. Tôi quyết định đi siêu thị lần nữa, mua thêm vật dụng cần thiết cho sinh tồn. Trước quầy thanh toán, tôi gặp một người hàng xóm. Một người đàn ông mà tôi gần như không bao giờ chào hỏi. Anh ta trông có vẻ lo lắng giống tôi, cầm vài chai nước và một ít đồ ăn. Thời tiết này thật sự không thể tưởng tượng nổi. Anh ta chủ động nói, ánh mắt lộ vẻ bất an. Tôi gật đầu, thể hiện sự đồng ý. Đúng vậy, tôi đã xin nghỉ dài, chuẩn bị ở nhà tránh nóng. Tôi cũng vậy, trời nóng thế này mà ra ngoài thì quả thật là khổ. Anh ta cười khổ. Sau khi chúng tôi trò chuyện ngắn gọn, mỗi người thanh toán và rời đi, tôi chú ý, anh ta thường xuyên nhìn vào giỏ hàng của tôi, dường như đang đánh giá lượng hàng dự trữ của tôi. Tôi cũng đang quan sát anh ta, xem liệu anh ta có bình tĩnh và chuẩn bị như tôi không. Tôi thầm tính toán lượng hàng của chúng tôi. Nếu thảm họa thật sự xảy ra, có lẽ tôi nên liên lạc với anh ấy. Về đến nhà, tôi nhanh chóng đặt những món ăn mới mua vào tủ lạnh. Và tủ đông, tôi kiểm tra lại điện thoại, phát hiện Cục Khí tượng đã cập nhật lại cảnh báo. Dự báo nhiệt độ sẽ đạt đến 44 độ. Tôi thở dài, gửi tin nhắn cho ba mẹ, thông báo với họ tôi ổn và nhắc nhở họ chú ý an toàn. Đêm xuống, tôi ngồi trên sofa. TV đang phát các bản tin về cái nóng trên toàn thế giới. Châu Âu, Ấn Độ, ngay cả Bắc Cực cũng đang trải qua những đợt sóng nhiệt chưa từng có. Tôi cảm thấy chút bất lực. Thảm họa toàn cầu này
Sức mạnh cá nhân trở nên thật nhỏ bé. Tôi quyết định đi ngủ sớm, để chuẩn bị cho những ngày có thể còn khó khăn hơn. Nhưng trước khi đi ngủ, tôi kiểm tra lại tất cả các cửa sổ và rèm cửa trong nhà, đảm bảo chúng đều đã đóng kín, để ngăn chặn ánh sáng mặt trời có thể dữ dội hơn vào ngày mai. Cảnh báo mới nhất từ Cục Khí tượng cho thấy, nhiệt độ có thể lên đến 46 độ. Cái nóng không chỉ thiêu đốt mặt đất, mà còn thử thách hệ thống điện của thành phố. Quả đúng vậy, sáng sớm tôi đã bị tiếng ồn ngoài cửa sổ đánh thức. Âm thanh báo động pin điện thoại cũng vang lên. Tôi vội vàng cầm điện thoại, màn hình hiển thị tin nhắn từ ban quản lý. Do nhiệt độ cao, một số đường dây trong khu đã bị hư hỏng. Nguồn điện có thể bị cắt đứt. Tôi vội vàng đứng dậy, kiểm tra lại nguồn cung trong nhà. Thịt trong tủ đông lớn, thực phẩm và đồ đông lạnh đã bắt đầu giã đông. Tôi phải hành động ngay. Tôi chuyển tất cả thực phẩm vào thùng làm lạnh, hy vọng có thể làm chậm quá trình hư hỏng. Có tiếng gõ cửa ngoài. Tôi mở cửa. Không ngoài dự đoán là hàng xóm của tôi, Hứa Khải. Anh ta cầm một cây kem, mồ hôi ướt trên trán. Tôi vừa gọi điện cho ban quản lý. Họ nói có thể phải nửa giờ nữa cửa hàng mới phục hồi. Chắc là anh nóng quá rồi phải không? Ăn một cây kem để hạ nhiệt đi. Giọng anh ta đầy sự quan tâm. Tôi ngập ngừng một chút, nhưng vẫn từ chối lòng tốt của anh ấy. Cảm ơn, không cần đâu. Anh ta không nói gì thêm, chỉ đặt cây kem lên giá ở cửa nhà tôi, rồi quay lưng bỏ đi. Tôi nhìn theo bóng lưng anh ấy, trong lòng tôi trào dâng một cảm xúc phức tạp. Trong lúc này, một cây kem có giá trị không kém gì vàng lại có tin nhắn đến. Cảnh báo từ Cục Khí tượng. Nhiệt độ hiện tại đã lên đến 48 độ. Cuối cùng điện không được phục hồi. Tôi ngồi trong phòng không có điều hòa, mồ hôi ướt đẫm trên người. Tôi thử liên lạc với ban quản lý, nhưng điện thoại không thể kết nối. Tôi bắt đầu cảm thấy lo lắng. Không có điện, làm sao mà sống sót trong cái nóng này? Tôi quyết định xuống tầng hầm bãi đỗ xe. Có lẽ ở đó sẽ mát mẻ hơn một chút. Vì vậy, tôi mang ba lô, bên trong chứa một số vật dụng cần thiết, bao gồm nước và đồ ăn. Ra ngoài tôi gõ cửa nhà Hứa Khải, trực tiếp nói với anh ấy kế hoạch của mình. Tôi đi cùng bạn. Anh ấy không do dự, nhanh chóng thu dọn vài thứ, rồi đi cùng tôi xuống dưới. Ở bãi đỗ xe tầng hầm, đã có rất nhiều người tụ tập ở đó. Mỗi chiếc xe đều trở thành một nơi tạm trú. Hứa Khải và tôi tìm được một góc mát mẻ, ngồi xuống. Chúng tôi ngồi xuống. Cứ như thế này thì không ổn. Có quá nhiều xe, khí thải sẽ khiến nơi này càng nóng. Hứa Khải nhăn mặt nói. Tôi gật đầu đồng ý. Và nếu tất cả xe đều bật điều hòa, nồng độ co cũng sẽ tăng cao. Lúc đó Gaza sẽ thành nơi có khí độc. Chúng tôi quyết định quay lại trên lầu. Dù cái nóng khó chịu, nhưng ít nhất không có nguy cơ ngộ độc. Chúng tôi mệt mỏi trèo lên tầng 16. Mỗi bước đi như một thử thách giới hạn của mình. Về đến nhà, tôi muốn mở cửa sổ. Hy vọng có một làn gió mát. Ngay khi mở ra, cái nóng bên ngoài thổi vào mặt tôi. Tôi cảm thấy chóng mặt. Hứa Khải đỡ tôi. Cậu không sao chứ? Tôi không sao. Tin nhắn lại đến. Cảnh báo mới nhất từ Cục Khí tượng. Dự báo nhiệt độ hiện nay đã lên tới 56 độ. Với sự cắt điện, hoạt động của thành phố gần như ngừng trệ. Hứa Khải và tôi bị mắc kẹt ở đây, đối mặt với thử thách sinh tồn ngày càng nghiêm trọng. Chúng tôi bắt đầu hợp tác, tập trung các vật dụng lại với nhau. Anh ấy mang tất cả đồ đạc đến nhà tôi. Chúng tôi nếu không chịu nổi cái nóng, sẽ thay nhau dùng khăn ướt lau người, cố gắng làm mát cơ thể. Cùng lúc đó, chúng tôi tiết kiệm từng chai nước, mỗi miếng thức ăn. Chúng tôi phải tiết kiệm khi ăn. Tôi nói với Hứa Khải, mặc dù chúng ta có đủ thức ăn, nhưng không biết bao giờ tình hình sẽ ổn, khi nào sẽ phục hồi nguồn cung cấp. Những thức ăn còn lại phải tính toán chi ly. Hứa Khải gật đầu. Ánh mắt anh ấy toát lên sự kiên định. Chúng ta nhất định sẽ vượt qua được. Ban ngày chúng tôi cố gắng ở trong phòng tắm, nơi đó tương đối mát mẻ hơn. Vào ban đêm, chúng tôi thay phiên nhau thức, dùng những viên đá cuối cùng trong tủ đông quấn trong khăn, cố gắng làm mát cơ thể. Chúng tôi đã sống như vậy gần 20 ngày. Cuộc trò chuyện của chúng tôi ngày càng ít, vì nói chuyện đã quá mệt.
Chúng tôi dần dần hiểu nhau mà không cần lời nói. Tôi nhìn anh ấy một cái, anh ấy cũng biết tôi định làm gì. Một tối, tôi bị tiếng la hét của Hứa Khải làm tỉnh giấc. Mã Hoa, nhanh lại đây, anh ấy chỉ ra ngoài cửa sổ. Tôi nhìn theo hướng ánh mắt của anh ấy. Tôi nhìn thấy từ xa trên bầu trời, có một ánh sáng kỳ lạ xuất hiện. Ngay sau đó là một tiếng gầm trầm thấp. Là sấm chớp, tôi cảm thấy một chút hy vọng. Có lẽ cơn mưa sẽ mang lại sự giải tỏa. Chúng tôi chạy ra ban công, lấy thùng và chậu chuẩn bị hứng nước mưa. Thật tiếc là nước mưa không đến như dự tính. Chỉ có vài giọt lác đác. Dường như ngay cả bầu trời cũng bất lực trước cái nóng này. Tôi cảm thấy một cảm giác bất lực. Hứa Khải cũng trở nên tái nhợt. Dữ liệu từ Cục Khí tượng cho thấy nhiệt độ hiện nay đã tăng lên 60 độ. Chúng tôi phải nghĩ cách khác. Giọng anh ấy lộ vẻ run rẩy. Tôi bắt đầu lục tìm mọi vật dụng hữu ích trong nhà, hy vọng có thể tìm ra cách giảm nhiệt. Cuối cùng tôi tìm thấy một bộ sạc năng lượng mặt trời. Mặc dù không có nhiều điện, nhưng đủ để chạy quạt nhỏ của chúng tôi. Thật tuyệt vời, cái này sẽ giúp chúng ta vượt qua khó khăn. Tôi phấn khích nói. Chúng tôi đặt quạt hướng về tủ đông, hy vọng gió lạnh thổi ra từ đó, giúp giảm nhiệt độ trong phòng. Mặc dù hiệu quả hạn chế, nhưng ít nhất đã cho chúng tôi cơ hội để thở. Đêm xuống, chúng tôi mệt mỏi nằm trên sàn nhà, nghe tiếng quạt kêu yếu ớt. Tôi nhắm mắt lại, cầu nguyện rằng ngày mai sẽ có tin tức tốt hơn. Hứa Khải, nếu mọi thứ kết thúc, cậu muốn làm gì nhất? Hứa Khải đột ngột hỏi. Tôi muốn về nhà thăm bố mẹ. Tôi cảm thấy đầy nhớ mong gia đình. Hứa Khải nắm tay tôi. Chúng tôi trong lúc khó khăn này tìm thấy một chút ấm áp và an ủi. Thời gian trôi qua, lại thêm 20 ngày, cái nóng không có dấu hiệu giảm bớt. Và cuộc chiến sinh tồn của chúng tôi càng ngày càng gian nan. Hứa Khải và tôi trong căn nhà này đang đối mặt với thử thách do thời tiết khắc nghiệt mang lại. Quan hệ giữa chúng tôi cũng đang thay đổi âm thầm. Một đêm khuya, tôi bị đánh thức bởi cơn sóng nhiệt. Tôi phát hiện Hứa Khải đang ngồi bên cửa sổ, nhìn chằm chằm vào bầu trời đen tối bên ngoài. Tôi tiến lại gần và nhẹ nhàng hỏi. Anh sao vậy? Tôi đang nghĩ về những gì còn lại sau thảm họa. Chúng ta sẽ còn lại cái gì? Giọng anh ấy có chút trầm lắng. Tôi ngồi xuống bên cạnh anh. Chúng tôi ngồi cạnh nhau, im lặng một lúc. Ít nhất chúng ta còn sống và vẫn có hy vọng. Tôi cố gắng an ủi anh. Anh quay đầu nhìn tôi. Ánh mắt anh ấy lóe lên sự kiên định. Mã Hoa, tôi biết giờ không phải lúc để nói những điều này, nhưng tôi không muốn chờ đợi nữa. Tôi thích em. Từ lần đầu tiên gặp em tôi đã thích em. Tôi bất ngờ, không ngờ anh ấy lại tỏ tình trong hoàn cảnh này. Tôi nhìn anh ấy, trong lòng tôi dâng lên một dòng ấm áp. Hứa Khải, tôi cũng thích anh. Chúng tôi ôm chặt nhau, tìm thấy chút an ủi trong đêm nóng bức này. Vòng tay của Hứa Khải đã cho tôi sức mạnh, cũng mang lại hy vọng. Lúc này dữ liệu từ Cục Khí tượng cho thấy nhiệt độ đã lên tới 62 độ. Ngay cả ở một số khu vực đã đạt 66 độ. Ngày hôm sau, chúng tôi như thường lệ, cố gắng duy trì nhu cầu cơ bản của cuộc sống. Chúng tôi dùng bộ sạc năng lượng mặt trời để sạc điện thoại, hy vọng nhận được tin tức từ bên ngoài. Đài phát thanh truyền đi tín hiệu chập chờn, cho chúng tôi biết các đội cứu hộ đang nỗ lực phục hồi điện và nước ở một số khu vực. Chúng ta phải kiên trì. Hứa Khải, anh nắm chặt tay tôi. Tôi gật đầu. Tối hôm đó, Hứa Khải bất ngờ lấy ra một cây nến vẫn còn nguyên vẹn. Sau khi thắp lên, cả phòng bỗng chốc sáng lên, để kỷ niệm ngày đầu tiên chúng tôi bên nhau. Anh mỉm cười nói. Tôi cảm động trước hành động của anh. Chúng tôi ngồi dưới ánh nến nhỏ bé này. Chúng tôi chia sẻ một bữa tối đơn giản nhưng đầy ý nghĩa. Không ngờ cái nóng vẫn chưa giảm. Dự báo động đất đã âm thầm đến gần. Nửa đêm tôi bị đánh thức bởi cơn rung chấn đột ngột. Hứa Khải và tôi nhìn nhau. Anh ấy ngay lập tức nhận ra đây là dấu hiệu bắt đầu của động đất. Nhanh vào phòng tắm, anh ấy hô lớn. Chúng tôi vội vã chạy vào nơi hẹp, nắm chặt lấy nhau, cảm nhận những bức tường xung quanh và sàn nhà phát ra âm thanh đáng sợ trong cơn rung lắc mạnh mẽ. Cơn rung lắc kéo dài vài phút, rồi đột ngột im bặt. Chúng tôi cẩn thận bước ra khỏi phòng tắm.
phát hiện căn nhà đầy hỗn độn. Nhưng may mắn là kết cấu vẫn ổn. Chúng tôi nhanh chóng kiểm tra nhau, đảm bảo không ai bị thương. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Giọng Hứa Khải kiên quyết. Chúng tôi thu xếp vài vật dụng cần thiết, nhưng khi chúng tôi xuống dưới, chúng tôi phát hiện tình hình còn tồi tệ hơn chúng tôi nghĩ. Do thảm họa sau động đất, lũ lụt đang ầm ầm tràn về từ xa. Nhanh lên, leo lên tầng. Hứa Khải kéo tôi chạy lên cầu thang. Tiếng gầm của lũ lụt mỗi lúc một gần. Tiếng bước chân của chúng tôi vọng lại trong cầu thang. Khi chúng tôi chạy đến tầng thượng, cửa đã bị khóa. Hứa Khải đập mạnh vào cửa, đập 3 lần. Cuối cùng cửa mở. Chúng tôi lao lên tầng thượng, nhưng lũ đã đuổi kịp. Nước dâng rất nhanh. Chúng tôi bị mắc kẹt trên mái. Tìm chỗ chắc chắn. Hứa Khải hét lên. Chúng tôi nhìn quanh, phát hiện một chiếc máy lạnh lớn. Chúng tôi vội vã leo qua, nắm chặt khung máy lạnh. Hy vọng nó sẽ chịu được. Chịu được nhé, Hứa Khải gần như hét lên. Ánh sáng trong mắt anh ấy là sự kiên định. Chúng tôi giữ chặt nhau một lúc lâu, nước lũ cuối cùng cũng dần rút. Chúng tôi mệt mỏi như một đống bùn. Chúng ta sẽ sống sót, đúng không? Giọng tôi run rẩy. Hứa Khải nắm chặt tay tôi. Chỉ cần chúng ta bên nhau, chắc chắn sẽ được. Chúng tôi ở lại trên mái nhà chờ cứu. Chúng tôi đã sử dụng tất cả các vật dụng tìm được, là một tín hiệu cầu cứu đơn giản. Đêm xuống, chúng tôi nằm bên nhau, dùng nhiệt độ cơ thể của nhau để chống lại cái lạnh. Ngày hôm sau, chúng tôi ăn chút ít đồ còn lại. Vài ngày sau, đồ ăn của chúng tôi gần như hết. Cuối cùng đội cứu hộ đã tìm thấy chúng tôi. Cảm ơn mẹ Tổ quốc. Tại nơi tạm trú, tôi được điều trị. Ăn chút gì đó rồi, liên lạc ngay với bố mẹ. Mẹ, mọi người vẫn ổn chứ? Tôi lo lắng hỏi. Mã Hoa, chúng ta không sao đâu. Ở trên núi mặc dù nóng, nhưng vẫn chịu được. Con thế nào? Chúng ta luôn lo lắng cho con. Giọng mẹ tôi vang lên qua điện thoại. Giọng mẹ tôi run lên một chút. Con không sao, hiện tại đang ở nơi tạm trú. Có thức ăn và bác sĩ chăm sóc. Tôi an ủi bà, dù giọng tôi cũng hơi run. Hứa Khải cũng đang gọi điện cho gia đình. Biểu cảm của anh ấy từ lo lắng dần chuyển thành sự thư giãn. Ánh mắt chúng tôi gặp nhau trong đám đông. Chúng tôi gật đầu với nhau, dù không nói lời nào, nhưng đã truyền tải hàng nghìn lời. Hứa Khải, bố mẹ anh thế nào? Tôi bước tới nhẹ nhàng hỏi anh. Họ ổn, họ nhờ tôi nói với em. Họ rất cảm kích những vật phẩm mà bố mẹ em gửi. Anh ấy cười khổ. Thảm họa này đã khiến chúng tôi bị bất ngờ. Đúng vậy, nhưng ít nhất chúng ta vẫn an toàn. Một dòng ấm áp trào lên trong lòng tôi. Thảm họa này đã khiến vận mệnh của chúng tôi gắn kết chặt chẽ. Chúng tôi nhìn nhau mỉm cười, trong lòng hiểu rõ, dù con đường phía trước có khó khăn thế nào, chúng ta cũng sẽ đối mặt với nó một cách dũng cảm.